Nếu tôi nói rằng đã từng có một đế chế hùng mạnh bách chiến bách thắng từ châu Âu đến tận Thái Bình Dương, nhưng lại bị đánh bại bởi một dân tộc chỉ bằng một phần nhỏ dân số của họ, quý vị có tin không? Nếu tôi nói rằng ngay tại Học viện Quân sự West Point của Mỹ, câu chuyện về chiến thắng ấy được đưa vào giảng dạy như một bài học chiến lược sống còn, quý vị có thấy tò mò? Và nếu tôi nói rằng toàn bộ bí mật của cuộc chiến ấy, từ những trận đánh đẫm máu, những quyết định lạnh lùng đến sự hy sinh của một công chúa, một hoàng tử và cả hàng nghìn người dân vô danh, tất cả sẽ được mở ra ngay trong video này. Quý vị có sẵn sàng đồng hành cùng chúng tôi không? Chào mừng quý vị đến với Sử Việt Radio. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng trở lại năm 1285, một trong những thời khắc rực lửa nhất của lịch sử Việt Nam. Quý vị sẽ đi từ giảng đường West Point danh tiếng của Hoa Kỳ, về lại những cánh rừng rậm miền Bắc, băng qua chiến trường Tàm Bà thấm máu, lên thuyền cùng hai vị vua Đại Việt Tháo chạy giữa vòng vây, rồi chứng kiến tuyệt đỉnh chiến lược của Hưng Đạo Vương, khi biến cả đất nước thành chiến trường du kích, khiến quân Nguyên Mông phải bỏ chạy trong nhục nhã. Đây không chỉ là một câu chuyện lịch sử. Đây là một bản trường ca về trí tuệ, về ý chí, về sức mạnh con người mà cho đến thế kỷ 21, các sĩ quan quân sự trên thế giới vẫn phải ngả mũ trước. Nếu quý vị yêu lịch sử Việt Nam, xin hãy nhấn thích video, đăng ký kênh Sử Việt Radio và bật chuông để không bỏ lỡ những câu chuyện tiếp theo. Và vui lòng để lại bình luận cho chúng tôi biết quý vị đang xem video này từ đâu và vào lúc mấy giờ. Có khi chỉ một chia sẻ nhỏ của quý vị cũng giúp lan tỏa thêm niềm tự hào dân tộc. Còn bây giờ, xin mời quý vị cùng tôi trở lại giảng đường West Point, nơi một câu hỏi đã khiến hàng trăm sĩ quan quân sự im lặng. Vì sao một nước nhỏ như Đại Việt có thể đánh bại đế chế mạnh nhất thế giới? Chúng ta cùng bắt đầu câu chuyện. Đèn trong hội trường Eisenhower dần hạ xuống, để lại một không gian mờ tĩnh lặng đến mức tưởng như có thể nghe được cả nhịp thở của từng người. Gần 500 sĩ quan cao cấp đến từ hơn 30 quốc gia ngồi thành từng hàng thẳng tắp, ánh mắt đổ dồn về phía bục phát biểu ở trung tâm. Đây không chỉ là một buổi diễn thuyết thông thường. Tất cả đều hiểu rằng họ sắp được nghe một bài phân tích chiến lược được xem là kinh điển tại West Point, nơi đào tạo những bộ óc quân sự ưu tú nhất của Hoa Kỳ. Cánh cửa sau cùng khẽ mở và giáo sư Mitchell bước ra. Dáng ông cao lớn, mái tóc bạc phơ, khuôn mặt đã hằn nhiều dấu vết của những năm tháng chinh chiến. Ông từng là tướng của lục quân Mỹ, từng chỉ huy nhiều chiến dịch, từng đối diện kẻ thù ngay trong sương mù và lửa đạn. Nhưng hôm nay giọng nói ông trầm lại, chậm rãi, mềm đi như mang theo cả sự kính phục. Ông không nói về chiến dịch của nước Mỹ, không nói về chiến tranh hiện đại, mà nói về một câu chuyện từ 700 năm trước. Ông đứng giữa trung tâm ánh đèn, đôi mắt quét qua hội trường, rồi nhẹ nhàng cất tiếng, các anh có biết, điều gì khiến một quốc gia nhỏ bé có thể đánh bại đế chế hùng mạnh nhất thế giới? Câu hỏi vang lên, rơi xuống như một cánh cửa mở ra khoảng lặng nặng trĩu. Không ai trả lời, và cũng không ai cần trả lời. Họ chỉ chăm chú nhìn ông, người đang sắp kể cho họ một câu chuyện mà họ tưởng đã biết, nhưng thực ra chưa từng hiểu hết. Giáo sư Mitchell không nói thêm, ông chỉ bấm nút điều khiển. Màn hình lớn phía sau bật sáng, chiếu ra bản đồ châu Á thế kỷ 13. Một vùng đỏ khổng lồ bao phủ gần như toàn bộ lục địa, từ những đồng bằng băng giá Đông Âu cho đến những sa mạc cháy bỏng Trung Á, từ thảo nguyên Mông Cổ đến bờ Thái Bình Dương. Màu đỏ ấy tượng trưng cho sức mạnh Mông Cổ, đế chế đã khiến cả thế giới rùng mình. Đây, ông chỉ vào vùng đỏ thẫm, nói chậm rãi là đế chế đã nghiền nát Ba Tư, xóa sổ Nga, san phẳng Trung Á, và cuối cùng, đánh chìm cả Nam Tống bằng một trận hải chiến kinh hoàng nhất thời đó. Ông dừng lại một chút, để hình ảnh ấy ngấm dần vào tâm trí người nghe. 500.000 quân tinh nhuệ, ông nhấn mạnh từng chữ, 1/2 triệu chiến binh được huấn luyện đến mức hoàn hảo. Kỵ binh nhanh nhất thế giới, cung thủ mạnh nhất thế giới, vũ khí tiên tiến nhất thời đại. Trên bản đồ, các đường mũi tên đỏ liên tiếp lao xuống, quét qua từng vùng đất như một cơn bão không gì cản nổi. Chiến thuật bao vây tuyệt đối, kỷ luật thép. Họ chưa từng nếm mùi thất bại, ngoại trừ một lần duy nhất. Tiếng giảng đường im phăng phắc, không ai cựa quậy. Và rồi, giáo sư Mitchell đưa tay chỉ vào một dải xanh mỏng manh ven Biển Đông, bé nhỏ đến mức nếu không nhìn kỹ, có khi còn bị nhầm với một vệt màu do ánh sáng phản chiếu. Nhưng giữa biển đỏ ấy có một vùng xanh rất nhỏ, rất nhỏ. Ông nói khẽ, như thể đang kể một bí mật thiêng liêng. Đại Việt, một đất nước chưa đến 3 triệu dân. Một dải đất ven biển tưởng như chỉ cần một nhát chém của đế chế kia là đủ xóa tên khỏi bản đồ. Cả hội trường hơi xôn xao, nhưng vẫn giữ bầu không khí tôn nghiêm,
thế mà họ... Giáo sư Mitchell hạ giọng xuống gần như thì thầm, nhưng thính phòng rộng lớn vẫn nghe rõ từng âm tiết. Đã làm điều không tưởng, ông để câu nói treo lơ lửng. Một số sĩ quan trẻ hơi nghiêng người về phía trước, như sợ bỏ lỡ một chi tiết nào đó. Họ không có vũ khí tối tân, không có thành lũy bất khả xâm phạm, không có số quân hùng hậu. Nhưng ông dừng lại, mắt ánh lên, họ có thứ mà không đế chế nào có thể mua được. Giọng ông đầy cảm xúc, lòng dân và ý chí. Một sự im lặng khác lại phủ xuống hội trường. Nhưng lần này không phải sự tò mò, mà là sự kính phục. Giáo sư Mitchell lật sang một trang trình chiếu khác, một hình ảnh mờ ảo của dòng sông, của chiến thuyền, của những cánh đồng lúa trải dài, như ẩn hiện trong lớp xương ký ức của lịch sử. Để hiểu được điều kỳ diệu ấy, ông nói, chúng ta phải trở về năm 1285. Thời điểm mà cả Đông Nam Á đang đứng trước một cơn bão lớn nhất trong lịch sử. Ông hít một hơi thật nhẹ. Bây giờ tôi sẽ đưa các anh quay lại thời khắc ấy. Và ngay giây phút đó, trong không gian trầm mặc của Học viện Quân sự danh giá nhất nước Mỹ, gần 500 con người như được kéo ngược dòng thời gian, trở về với một dải đất nhỏ, đang chuẩn bị đối mặt với cỗ máy chiến tranh mạnh nhất hành tinh. Một dải đất nhỏ, nhưng sắp viết nên một trong những chương sử hào hùng nhất của nhân loại. Ánh sáng trên màn hình lớn tại hội trường Eisenhower vẫn giữ nguyên gam màu đỏ sẫm của bản đồ châu Á thế kỷ 13. Khi giáo sư Mitchell khẽ bước sang một bên, hình ảnh đế chế Mông Cổ như phóng lớn theo nhịp thở của cả căn phòng. Từ chỗ chỉ là một vệt đỏ, nó dần hiện lên như một cơn bão dài bất tận đã cuốn phăng mọi thứ trên đường đi của mình. Và chính tại khoảnh khắc ấy, ngay giữa sự lặng im của hàng trăm sĩ quan, ông tiếp tục dẫn dắt họ đi sâu hơn vào bản chất của đế chế từng khiến thế giới run rẩy. Không gian chuyển dịch thật tự nhiên, như thể câu chuyện ở phần trước vẫn đang chảy, chỉ là bây giờ nó mở rộng ra, phóng to để nhìn rõ hơn cái thế lực đang chuẩn bị nuốt chửng cả phương Nam. Mông Cổ, giáo sư Mitchell cất giọng, vào thế kỷ 13 không chỉ là một quốc gia. Đó là cỗ máy chiến tranh hoàn hảo nhất mà lịch sử từng ghi nhận, ông không cường điệu. Những đường mũi tên đỏ, dày đặc như mạng nhện trên tấm bản đồ, chính là bằng chứng rõ ràng nhất. 6 vùng rộng lớn của châu Á từ Ba Tư trù phú đến thảo nguyên Kazakhstan, từ xứ sở của những hoàng tử Nga đến dãy núi Hindu Kush, đều lần lượt bị nghiền nát. Tất cả đều bị cuốn vào vòng xoáy chinh phạt không có điểm dừng. Trên màn hình hiện lên cảnh tái dựng trận hải chiến cuối cùng của Nam Tống, thuyền cháy, quân lính rơi xuống nước như những chom em đen nhỏ bé, tiếng gươm giáo va vào nhau như tiếng kim loại rít lên trong tuyệt vọng. 100.000 quân Nam Tống tử trận. Triều đại tồn tại 325 năm, từ niềm kiêu hãnh của văn minh phương Nam, bị nhấn chìm chỉ trong vài trận đánh cuối cùng. Giáo sư Mitchell nhìn quanh giảng đường, đôi mắt ông ánh lên thứ cảm xúc vừa thán phục vừa lạnh lùng, và khi Nam Tống sụp đổ, đế chế Mông Cổ đã không còn đối thủ xứng tầm ở phương Bắc và phương Tây. Nhưng để duy trì quyền lực trên lãnh thổ rộng lớn trải dài từ dãy Karpath đến Hoàng Hải, chinh phạt chưa đủ. Giọng ông trầm xuống, từng tiếng một, để giữ đế chế, phải kiểm soát thương mại, phải nắm con đường tơ lụa, phải biến các nước lân bang thành chư hầu, phải bóp bẹp tất cả những ai dám ngẩng đầu chống lại. Trên bản đồ, ánh sáng chuyển dần xuống phía Nam Trung Hoa, nơi lãnh thổ Đại Việt chỉ là một dải xanh bé nhỏ nằm sát biển. Và vì thế, ông nói trong tiếng thở đều đều của hội trường, ánh mắt của Đại Hãn bắt đầu hướng xuống phía Nam. Ông đưa tay chỉ lên màn hình, nơi dòng chữ Đại Việt, cửa ngõ Đông Nam Á, hiện ra rõ nét. Đại Việt không giàu có nhất, không đông dân nhất, cũng không có kho báu nào khiến các đế chế thèm khát như các vùng đất khác. Nhưng vị trí của họ lại chính là thứ khiến đất nước này trở thành mục tiêu không thể bỏ qua. Từ Đại Việt, người ta có thể mở đường xuống Chiêm Thành, rồi xuống tận các vương quốc Đông Nam Á, rồi từ đó đi thẳng sang Ấn Độ Dương. Đại Việt giống như chiếc chìa khóa giữ cánh cửa khổng lồ thông suốt giữa Biển Đông, với toàn bộ lục địa phía Nam. Ai nắm được chiếc chìa ấy, người đó sẽ nắm được huyết mạch thương mại trên biển. Với Mông Cổ, giáo sư tiếp tục, chiếm Đại Việt đồng nghĩa với việc biến Biển Đông thành ao nhà, một điểm neo để đi xa hơn, sâu hơn và bao quát hơn trong tham vọng Đông Nam Á. Nhưng lý do để Đại Việt trở thành mục tiêu không chỉ đơn thuần vì vị trí. Nó còn đến từ một vết nhơ mà đế chế Mông Cổ không bao giờ nuốt nổi. Trên màn hình, màu đỏ nhạt hiện lên mô phỏng đường tiến quân năm 1258 của đạo quân Mông Cổ đầu tiên tràn xuống Đại Việt. Cuộc viễn chinh tưởng chừng dễ như bẻ đũa, nhưng cuối cùng họ bị quân Trần đánh bật ra khỏi lãnh thổ. Cuộc rút quân đầy nhục nhã ấy, đối với đế chế bách chiến bách thắng, là một cái gai buộc phải nhổ bỏ bằng mọi giá.
Lần ấy, giáo sư nhấn mạnh, đế chế hùng mạnh nhất hành tinh đã bị một dân tộc nhỏ bé làm họ mất mặt. Với người Mông Cổ, đó không chỉ là thất bại, đó là sự sỉ nhục. Và chính sự sỉ nhục ấy, kết hợp cùng tham vọng mở rộng, đã đẩy họ tới quyết định đánh xuống Đại Việt lần thứ hai, rồi lần thứ ba. Để chuẩn bị cho cuộc xâm lược quy mô kế tiếp, đế quốc Nguyên bắt đầu gây sức ép ngoại giao. Các sứ thần đều sang Thăng Long trong một tâm thế lạnh lùng, họ không mang hữu nghị mà mang tối hậu thư. Họ yêu cầu vua Trần sang triều cống, cúi đầu trước đại hãn, thừa nhận thân phận chư hầu. Chấp nhận, giáo sư nói, là mất chủ quyền, mất tư cách quốc gia. Từ chối là chiến tranh, và triều đình Đại Việt hiểu rõ điều đó hơn ai hết. Để tránh đụng độ trực tiếp quá sớm, nhà Trần dùng mưu kế, cho Trần Di Ái một người trong hoàng tộc giả làm vua sang Nguyên thay cho vua Trần Nhân Tông. Nhưng Mông Cổ đâu dễ dàng bị qua mặt. Chúng lập tức phái 1.000 quân, đi theo hộ tống Trần Di Ái trở về Đại Việt, với ý đồ trắng trợn, đưa ông lên ngôi và biến Đại Việt thành chư hầu phụ thuộc, một loại bù nhìn ngay trong lòng nước Nam. Nhưng họ đã tính sai một điều. Người Trần không bao giờ chịu để đất nước rơi vào tay kẻ khác mà không chiến đấu. Khi Trần Di Ái mang quân Nguyên áp sát biên giới để về nước, quân Trần đã nắm rõ âm mưu này từ trước chặn đánh ngay tại cửa ải. Trần Di Ái bị bắt lại, lực lượng Nguyên đi cùng tan tác. Đó không còn là sự khước từ, đó không còn là lời từ chối mềm mỏng trong ngoại giao. Đó là một đòn tát thẳng vào tham vọng của đế chế Mông Cổ, và đó là tuyên chiến. Giáo sư Mitchell nhìn hàng trăm sĩ quan trong giảng đường, giọng ông nhỏ nhưng sắc như dao, tham vọng của Mông Cổ là vô hạn. Nhưng lòng tự tôn của một dân tộc cũng vô hạn. Và hai điều vô hạn ấy đã va vào nhau tại Đại Việt. Câu nói kết thúc, nhưng không khí thì vẫn còn nguyên sự căng thẳng, như thể cả hội trường đều đang nhìn thấy rõ trước mắt mình, một đế chế khổng lồ đang chuẩn bị dồn sức đánh xuống một quốc gia nhỏ bé. Nhưng kiên cường đến mức ngay cả thất bại cũng không khiến họ khuất phục. Những lời cuối của giáo sư Mitchell về cái vô hạn, của tham vọng Mông Cổ và vô hạn, của lòng tự tôn Đại Việt dường như vẫn còn vang vọng đâu đó trong không gian hội trường Eisenhower. Màn hình phía sau ông chưa tắt, những mảng đỏ sẫm trên bản đồ vẫn như đang thở, di chuyển chậm rãi dưới ánh đèn, gợi lên cảm giác một cơn bão đang từ phương Bắc dần cuộn xuống. Và chính từ sự chuyển động âm thầm ấy, câu chuyện trượt vào giai đoạn tiếp theo không đứt đoạn, không thay đổi sắc thái mà như nước lặng lẽ dâng lên trước giờ chiều cường. Giáo sư Mitchell đưa nhẹ tay, bản đồ thu phóng lên vùng biên giới Đại Việt, Mông Nguyên trong những ngày cuối cùng của năm 1282. Màu đỏ càng lúc càng đậm, như báo hiệu một áp lực khổng lồ đang tích tụ. Sau khi cố gắng bẻ gãy Đại Việt bằng ngoại giao mà không thành, ông nói, đế chế Mông Cổ quyết định sử dụng thứ họ thành thạo nhất, sức mạnh quân sự. Trên màn hình, một dãy trại quân khổng lồ hiện ra đại doanh Mông, nguyên trải dài hàng chục dặm. Những thảo nguyên bạt ngàn bị xé nát bởi vô số lều trại, giáo mác, chiến mã. Khói bếp, tiếng lò rèn, tiếng hò hét, tiếng ngựa hí, tất cả hòa vào nhau, tạo thành một bản nhạc báo hiệu chiến tranh. 50.000 quân được huy động, chỉ riêng cho chiến dịch đánh Đại Việt năm 1285, một con số có thể khiến bất kỳ quốc gia nào trong khu vực phải run sợ. Nhưng đối với Mông Cổ, đó chỉ là một phần nhỏ của lực lượng. 3 mũi giáp công đã được hoạch định đến mức hoàn hảo. Phía Bắc, Thoát Hoan con trai vua Nguyên, chỉ huy chủ lực với ý đồ xuyên phá biên giới, đánh thẳng vào linh hồn của Đại Việt, Thăng Long. Phía Tây, từ Vân Nam, một tướng khác dẫn đạo quân mạnh nhằm cắt hậu tuyến và đánh vào sườn Tây Thứ mà quân Trần luôn phải dè chừng vì địa hình núi cao, hiểm trở. Phía Nam, tòa đô vị tướng đã quen thuộc chiến trường phương Nam, sau nhiều năm chinh phạt Chiêm Thành, dẫn quân từ đất Chiêm đánh ngược lên, như một mũi dao đâm thốc từ bụng vào tim. Một chiến thuật gọng kìm hoàn chỉnh, không chỉ tạo áp lực quân sự mà còn dồn người Trần vào thế phải đối mặt ở cả ba hướng. Trên bản đồ, 3 mũi tên đỏ từ 3 góc như 3 lưỡi dao trực chờ chém xuống một vệt xanh nhỏ bé, cô độc trước cơn thịnh nộ của đế quốc. Nhưng, giáo sư Mitchell chuyển ánh nhìn, ở phía Nam, phía của dải đất xanh mong manh ấy, lại đang diễn ra những điều mà Mông Cổ không bao giờ ngờ tới. Hình ảnh chuyển sang Đại Việt, một lớp ánh sáng dịu hơn phủ lên những ngôi nhà, đền đài, những mái đình cong cong, những cánh đồng lúa trải dài. Một đất nước nhỏ bé, nhưng tâm thế thì không hề nhỏ. Cuối năm 1282, trong điện Thiên An của Hoàng cung Thăng Long, vua Trần Nhân Tông và Thái thượng Hoàng Trần Thánh Tông Triệu tập đại hội bàn việc nước. Không khí căng như dây đàn không phải vì sợ hãi, mà vì tất cả đều ý thức rõ ràng rằng phía Bắc đang lấp lánh thép, và thép ấy sắp tràn xuống bất cứ lúc nào.
Nhưng kỳ lạ thay không một ai run rẩy, không có sự sợ hãi ngự trị, chỉ có sự trầm tĩnh. Sự trầm tĩnh của những con người biết mình đang đứng trước trận chiến quyết định vận mệnh dân tộc và biết rằng lịch sử không cho phép họ lùi bước. Trong cuộc họp ấy, Trần Quốc Tuấn, người mà lịch sử gọi bằng cái tên kính trọng Hưng Đạo Đại Vương, được trao toàn quyền chỉ huy quân đội. Ông trở thành quốc công tiết chế, là linh hồn của toàn bộ lực lượng chiến đấu. Giáo sư Mitchell dừng lại một nhịp. Ở hậu trường, một hình ảnh hiện lên, gương mặt Trần Quốc Tuấn trong tranh vẽ đôi mắt sâu, hàng lông mày rậm, vừa có sự nghiêm nghị của một tướng lĩnh, vừa có sự đau đáu của người mang trong mình nỗi lo lớn hơn cả sinh mạng, lo cho nước. Cuộc chiến chưa bắt đầu, nhưng nỗi đau đã hiện rõ trong những câu chữ mà ông viết vào bài Hịch tướng sĩ, bản hiệu triệu tinh thần chiến đấu hùng tráng nhất trong lịch sử dân tộc. Ta thường quên ăn vì giận, no không vui, dầu muốn ngủ cũng không yên. Cứ ngẫm mà đau lòng, chỉ căm rằng không thể xé xác uống máu quân thù. Những câu ấy, khi giáo sư Mitchell đọc lại, làm cả hội trường bỗng chốc lặng đi. Không ai trong số gần 500 sĩ quan này là người Việt, nhưng sự mãnh liệt trong câu chữ kia vượt qua mọi ngôn ngữ, mọi thời đại. Và bài hịch ấy, qua lời ông, không còn là văn bản lịch sử mà trở thành tiếng gào của một người chỉ huy nhìn thấy hiểm họa sắp ập đến, nhìn thấy đất nước nhỏ bé đứng bên bờ vực và kêu gọi những con người đang sống phải đứng lên bảo vệ quê hương. Cuối bài hịch, hàng ngàn tướng sĩ Đại Việt đã quỳ xuống, tự nguyện thề sống chết theo vua, một cảnh tượng mà ngay cả những đế chế lớn cũng khó lòng có được. Nhưng nhà Trần vẫn chưa dừng lại ở đó. Giáo sư Mitchell chiếu lên màn hình một cảnh tái dựng hội nghị Diên Hồng. Lần đầu tiên trong lịch sử, không phải triều đình, không phải riêng các quan, mà bô lão khắp nơi trong nước đều được triệu tập về Thăng Long để cùng quyết định vận mệnh quốc gia. Một đại hội chưa từng có, vua Trần Nhân Tông đứng giữa điện, hỏi lớn, hòa hay chiến. Cả hội trường Diên Hồng như nổ tung, tất cả bô lão, những người tóc bạc nhưng tim đỏ lửa, đồng loạt hô vang, đánh. Đánh, đánh, một quyết định đơn giản trong chữ nghĩa, nhưng đằng sau nó là cả một truyền thống tự chủ kéo dài hàng nghìn năm. Không chỉ vua hay quân đội chọn chiến đấu, mà cả dân tộc chọn chiến đấu. Giáo sư Mitchell nhìn xuống hàng ghế đầu, nơi các sĩ quan đang ngồi ngay ngắn, rồi nói bằng giọng chậm rãi, một đế chế mạnh có thể khiến một triều đình run sợ, nhưng không thể khiến cả một dân tộc run sợ. Hình ảnh trên màn chiếu chuyển sang khung cảnh đất nước vào những ngày cuối cùng trước năm 1285. Gió mùa đông bắc đang thổi qua những cánh đồng lúa đã gặt xong, để lộ mặt đất nâu sậm. Tiếng trống từ các đồn trại xa xa vọng lại. Và dưới ánh trăng mờ, sông Hồng vẫn lặng lẽ chảy như từ ngàn đời nay. Nhưng lần này mang theo sự hồi hộp của một quốc gia đang chuẩn bị bước vào năm định mệnh. Không ai trong Đại Việt biết chính xác cuộc chiến sắp tới sẽ kéo dài bao lâu. Không ai biết họ có đủ sức chống lại một đội quân đã đánh bại gần như toàn bộ châu Á hay không. Nhưng họ biết một điều duy nhất, họ sẽ chiến đấu. Từ vua, đến tướng, đến dân, không ai khuất phục. Một đất nước nhỏ bé, nhưng trong lòng đang trỗi dậy một cơn bão khác, một cơn bão của ý chí. Năm 1285 vừa mở mắt, cơn gió bấc vẫn thổi lạnh trên những cánh đồng chiêm trũng của Đại Việt, thì ở phương Bắc, bánh xe chiến tranh của Mông, Nguyên đã bắt đầu lăn ầm ầm. Từ những đại doanh kéo dài hàng chục dặm trên đất Quảng Tây, Vân Nam, tiếng ngựa hí, tiếng chống trận, tiếng thép va vào nhau vang lên suốt ngày đêm. Đó không còn là những bóng mây báo hiệu từ xa nữa, mà là cơn bão thật sự đang tràn xuống. Thoát Hoan, con vua Nguyên, được giao nắm toàn quyền cuộc viễn chinh. Hắn cầm trong tay 50.000 quân, một lực lượng khổng lồ chỉ dành riêng cho chiến dịch đánh vào dải đất xanh nhỏ bé mang tên Đại Việt. Từ trên cao nhìn xuống, ba mũi giáp công mà triều đình Nguyên hoạch định hiện ra rõ ràng như ba mũi dao đang hạ dần xuống cổ một con mồi. Ở hướng Bắc, quân chủ lực do chính Thoát Hoan chỉ huy, áp sát biên giới, chăm chăm vào mục tiêu cuối cùng, Thăng Long, trái tim của Đại Việt. Từ Vân Nam, một đạo quân khác được lệnh xẻ dọc theo sườn núi, luôn xuống phía Tây nhằm cắt đứt đường tiếp tế, đánh vào sườn Tây, mà nhà Trần luôn phải canh chừng. Từ phía Nam, tọa đô, vị tướng đã quen với khí hậu, địa hình phương Nam sau nhiều năm giày xéo Chiêm Thành, dẫn thêm một đạo quân xuất phát từ đất Chiêm, đánh thốc ngược lên như một mũi giáo đâm từ bụng vào tim. Từ ba phía, lưỡi kéo khổng lồ khép dần. Đầu năm ấy, khi tuyết ở phương Bắc vẫn còn đọng lại trên lưng ngựa, Thoát Hoan ra lệnh vượt biên giới. Đạo quân Mông, Nguyên bắt đầu tràn xuống như thác. Đi trước là những toán tiên phong tinh nhuệ, nhiệm vụ của họ là đập vỡ các điểm chốt hiểm yếu, những cửa ải, những thung lũng hẹp, những con đèo treo leo, nơi quân Đại Việt đã dày công dựng lên những tuyến phòng thủ ngoài cùng.
Ở phía bên này biên giới, những ải đầu tiên không có những thành quách đồ sộ, không có tường cao vạn trượng, chỉ có những dãy núi đá dựng đứng, những con đường mòn độc đạo, vài lớp rào gỗ, vài đội quân không đông. Nhưng ánh mắt thì không hề nao núng. Họ biết rất rõ, nhiệm vụ của mình không phải là giữ cho bằng được, mà là kéo dài thời gian, buộc kẻ địch phải trả giá cho từng bước tiến. Tiếng tù và vang lên giữa thung lũng, trong sương mù buổi sớm, bóng áo giáp Mông nguyên tràn xuống như đàn thú săn mồi. Từ trên cao, mũi tên Việt Nam lao xuống, găm vào những tấm giáp sắt. Những chiến sĩ nơi ải đầu tiên chiến đấu với tất cả những gì họ có, không phải để làm nên một chiến thắng lẫy lừng, mà để giữ từng nhịp thở cho đất nước phía sau. Nhưng quân địch quá đông, những lớp đầu tiên ngã xuống, lớp sau lại tràn lên. Mũi giáo, bánh xe vó ngựa, tiếng gào thét hòa lẫn, đè nặng lên các đỉnh núi hẹp. Dần dần, những điểm chốt ấy buộc phải rút. Không phải vì sợ, mà vì nếu cố giữ, họ sẽ bị nuốt chửng ngay tại chỗ. Giáo sư Mitchell, trong hội trường Eisenhower, dừng ánh mắt một thoáng ở hình ảnh mô phỏng các cửa ải trên màn hình. Ông nói chậm rãi, như giải thích cho gần 500 sĩ quan đang ngồi dưới. Đây là sự khác biệt đầu tiên. Đại Việt biết mình không thể giữ từng tấc đất biên giới bằng mọi giá, rồi để quân đội bị nghiền nát ngoài vòng ngoài. Họ chấp nhận rút dần, đổi đất lấy thời gian, đổi ải lấy nhịp thở cho những tuyến phòng thủ sâu hơn. Từng câu chữ ấy như đưa người nghe bước sâu hơn vào bàn cờ chiến lược mà Hưng Đạo Vương đã bày sẵn. Sau những trận đánh mở màn tại các ải, quân Mông nguyên dần đẩy được các phòng tuyến đầu tiên, nhưng càng tiến sâu, chúng càng cảm nhận rõ hơn sức kháng cự không hề vỡ vụn của Đại Việt. Đó không phải là một bức tường đứng yên để cho họ đâm sầm vào, mà là những lớp sóng mềm dẻo, rút lui khi cần, dồn lực ở những nơi quan trọng. Và rồi, trên bản đồ, giáo sư Mitchell phóng lớn vùng sông Lục Nam, Vạn Kiếp. Ông gọi đó là bàn cờ lớn, mà cả hai bên đều hiểu rằng, bên nào đi sai một nước, bên đó có thể sẽ phải trả giá bằng cả chiến dịch. Tại đây, Trần Hưng Đạo đã trải hết trí tuệ quân sự của mình. Từ trước khi thoát hoan vượt biên giới, ông đã nhìn ra 3 hướng tiến quân của địch, đoán đúng cả mũi chủ lực, mũi Tây Bắc từ Vân Nam và mũi phía Nam của Toa Đô. Trên bản đồ vẽ tay trải rộng trước mặt, những con đường xuyên rừng, những ngả sông, những dải đồi đều đã được ông tính vào. Ông không để quân mình trụm vào một chỗ để trở thành mồi ngon cho chiến thuật bao vây. Ông chia lực lượng một cách hợp lý. Trần Nhật Duật, vị vương gia am hiểu biên viễn, con người từng ăn nói, sống như người thiểu số để hiểu họ, được giao chặn hướng Tây Bắc, nơi quân từ Vân Nam có thể theo đường núi mà tràn xuống. Trần Quang Khải, thái sư, tướng lĩnh tài năng, được giao chặn phía Nam, ngăn đạo quân của Toa Đô từ Chiêm Thành đánh ngược lên. Còn bản thân Hưng Đạo Vương, ông trực tiếp đối đầu với Thoát Hoan ở hướng Đông Bắc, nơi sông Lục Nam uốn quanh và cánh đồng Vạn Kiếp trải rộng, trở thành trung tâm của bàn cờ. Khi quân Mông nguyên áp sát vùng sông Lục Nam, trời còn mờ sương. Nước sông lạnh buốt, phản chiếu ánh thép của hàng loạt mũi giáo, mũi tên. Từ xa, tiếng chống trận của quân Mông nguyên dồn dập như sấm, báo hiệu những đợt tấn công như bão sắp ập xuống. Trên sông, chiến thuyền Đại Việt xếp đội hình, mũi thuyền hướng thẳng về phía dòng chảy nơi quân địch sẽ xuất hiện. Phía sau lá chắn khiên và gỗ là những chiến binh thủy quân dạn dày sông nước, tay nắm chặt mái chèo, tay kia đặt trên cán giáo, cung nỏ. Đối diện họ là thủy quân của Ô Mã Nhi, viên tướng nổi danh vì sự hung bạo và kinh nghiệm hải chiến. Trên bộ, tượng binh Đại Việt, những con voi chiến cao lớn, đứng thành hàng, phía sau là kỵ binh bộ binh, những dàn cung thủ. Tất cả chờ lệnh, họ biết mình đang đứng trên lằn ranh giữa giữ được vùng chiến lược này, hay để quân Nguyên mở toang cánh cửa vào đồng bằng. Khi mũi tấn công đầu tiên của quân Nguyên lao tới, không có sự do dự, cả sông Lục Nam như bùng nổ. Thuyền đâm thuyền, gươm va gươm, mũi tên xé gió lao đi từ cả hai phía, nước bắn lên đỏ dần vì máu. Tiếng hò reo pha lẫn tiếng rên la, tiếng thét xung phong xé tan màn sương buổi sớm. Trên bờ, voi chiến Đại Việt xông thẳng vào đội hình bộ binh địch, dẫm nát hàng ngũ, tạo nên những khoảng trống lớn để quân ta tràn lên. Những loạt tên từ trên cao bắn xuống, khiến nhiều tốp quân Nguyên chao đảo. Có lúc, đội hình xâm lược bị dồn ép lùi lại, buộc phải điều thêm quân cứu viện. Nhưng đế chế Mông nguyên không thiếu người. Đợt này ngã xuống, đợt khác lại tràn lên. Họ liên tục bổ sung quân, mở thêm những mũi tấn công mới từ các hướng khác nhau, khiến chiến tuyến Đại Việt không lúc nào được thở. Nguy cơ bị vây từ nhiều phía ngày một rõ. Nếu cứ cố giữ Vạn Kiếp bằng mọi giá, quân Trần có thể sẽ rơi vào đúng cái bẫy mà đối phương mong muốn, bị siết chặt từ ba mặt, rồi bị nghiền nát trong một trận đánh duy nhất.
Và lúc ấy, sự khác biệt trong tư duy chiến lược của Hưng Đạo Vương hiện ra rõ ràng. Ông không phải là người chỉ muốn một chiến thắng, lẫy lừng trên giấy sử, bằng mọi giá, với cái giá phải trả là cả chủ lực quân đội. Ông không cần một trận tử chiến, để rồi sau đó không còn lực lượng nào giữ nước. Trong đêm, nhìn bản đồ, ông hiểu rằng, đánh đến cùng ở đây không phải là bản lĩnh, mà là nông nổi. Vì vậy, ông quyết định rút lui, không phải rút chạy trong hoảng loạn, mà là rút lui có tính toán, từng bước, từng chặng. Rút để bảo toàn lực lượng, rút để kéo dài cuộc chiến, rút để có thể đánh tiếp. Người ta gọi đó là rút lui chiến lược, nhưng trong bối cảnh lúc ấy, đó còn là lựa chọn duy nhất để Đại Việt không bị nuốt chửng trong một hơi. Giáo sư Mitchell quay lại phía khán phòng, giọng ông sâu hơn: họ lui, nhưng không phải vì thua, họ lui để không phải thua mãi mãi. Sau quyết định rút khỏi Vạn Kiếp, sông Lục Nam, quân Đại Việt dồn dần về tuyến sau, vừa đánh cản, vừa thu quân. Những đoàn quân mệt mỏi nhưng vẫn kỷ luật, vẫn giữ đội hình, không vỡ trận, không tan hàng. Đằng sau họ là cả một đất nước đang trông chờ. Và chính trong những ngày rút quân ấy, một hình ảnh đã khắc sâu thêm mối dây giữa vua và tướng, giữa niềm tin và trách nhiệm. Bến Tân hay Bến Thiên Trường trong dân gian vẫn nhắc, đêm ấy tối sẫm, gió từ sông thổi lên lạnh buốt. Các tướng dưới quyền Hưng Đạo Vương không khỏi lo lắng, liệu vua có còn ở lại chờ hay đã rút sâu vào trong để bảo toàn hoàng thất. Nếu nhà vua đã rời thuyền, nếu cờ vương không còn trên sông, thì sự mất mát ấy không chỉ là về mặt quân sự, mà là mất mát trong tâm hồn cả đội quân. Nhưng khi đoàn thuyền chiến của Hưng Đạo Vương lặng lẽ áp sát bến, ánh đuốc trên bờ bỗng bùng sáng hơn. Trên con thuyền lớn đậu sẵn giữa dòng, lá cờ mang huy hiệu nhà Trần vẫn bay phần phật trong gió. Và dưới lá cờ đó, hình dáng quen thuộc của Thái Thượng Hoàng Trần Thánh Tông vẫn đứng đó, bình thản, không rời đi. Ngài không bỏ thuyền, không bỏ tướng sĩ, không bỏ người chỉ huy đang liều mình ở tuyến đầu. Khi hai con thuyền áp sát, những giọt nước bắn lên lấp lánh trong ánh lửa. Giữa không gian đặc quánh mùi khói, mùi sông, mùi máu và mồ hôi còn vương trên áo giáp, hai người đàn ông đứng nhìn nhau. Một người là vua cũ, một người là vị tướng gánh trên vai cả vận mệnh non sông, không cần quá nhiều lời. Chỉ một ánh mắt, một cái gật đầu, một câu nói ngắn ngủi, cũng đủ để khẳng định lòng chung, lòng tin và sự gắn kết tuyệt đối giữa họ. Từ bến sông đó, cuộc rút lui chiến lược tiếp tục, nhưng không còn mùi của thất bại. Nó mang theo mùi của một quyết tâm mới, quyết tâm chiến đấu lâu dài, không biến mình thành nạn nhân của một trận đánh liều, thiếu tính toán. Và đó chính là điều mà giáo sư Mitchell muốn các sĩ quan trong hội trường hiểu. Trong chiến tranh, thắng không chỉ là vấn đề của một trận đánh, mà là vấn đề của cả một chặng đường. Biết tiến là dũng cảm, nhưng biết lùi đúng lúc cũng là một dạng dũng cảm khác, cao hơn, khó hơn, và đòi hỏi một trái tim lạnh, một cái đầu nóng hổi trách nhiệm với cả một dân tộc. Sau đêm gặp nhau ở Bến Tân, sau ánh mắt trao gửi niềm tin giữa vua và tướng, cuộc rút lui chiến lược của Đại Việt không còn là dấu hiệu của hỗn loạn hay hoang mang nữa. Nó trở thành một dòng chuyển quân chặt chẽ, có kỷ luật, có mục tiêu, có bàn tay chỉ huy của Hưng Đạo Vương dẫn dắt từ phía sau. Mỗi bước lùi đều được đặt trên nền tảng của hiểu biết, phán đoán và sự tỉnh táo sắc lạnh. Và cứ thế, quân Trần dần thu hẹp vòng phòng ngự, dẫn toàn bộ triều đình xuôi theo dòng nước, rời khỏi Thăng Long trong đêm lạnh như cắt. Những con thuyền lặng lẽ trôi trên sông với ngọn đuốc được bọc kỹ để không phát sáng quá xa. Mọi tiếng động đều được nén xuống. Trên mạn thuyền của nhà vua, chỉ nghe tiếng nước vỗ nhẹ vào mạn gỗ và tiếng thở dài nặng trĩu của những vị quan già đã gắn bó với kinh thành cả đời. Một vài người không kìm được nỗi lo lắng, nhìn về phía thành Thăng Long đang lùi dần sau lưng mà nước mắt trực trào. Chính lúc ấy, vua Trần Nhân Tông lặng lẽ lấy bút. Giữa ánh đuốc hắt lên gương mặt, đôi mắt người trẻ tuổi ấy không run rẩy như những ai đang ngồi cạnh mình. Ngài viết lên mạn thuyền hai câu thơ, không phải để làm đẹp một khoảnh khắc, cũng chẳng phải để ghi vào sử sách, mà để thức tỉnh tinh thần những người đang đi cùng mình. Lúc này, những người cần một điểm tựa, một lời nhắc nhở rằng vẫn còn điều gì đó lớn hơn nỗi sợ đang bóp nghẹt lồng ngực họ. Hai câu thơ ấy là một lời dặn, một hồi chuông tỉnh thức. Đừng nhìn vào số lượng quân giặc, hãy nhìn vào ý chí của dân tộc. Ngài nhắc họ, và tự nhắc chính mình, rằng điều quyết định không phải là kẻ địch có bao nhiêu quân, mà là lòng dân có còn, ý chí có chưa tắt. Những chữ ấy, viết trong một đêm đầy gió lạnh, đã lan nhanh dọc theo đoàn thuyền, làm ấm lại những trái tim đang lo lắng. Trong khi đó, phía bên kia sông, đạo quân của Thoát Hoan đang dồn dập đuổi theo. Sau khi đánh vỡ các tuyến phòng thủ tầng ngoài và buộc quân Trần rút lui khỏi Vạn Kiếp, hắn tin rằng
chiến thắng chỉ còn là vấn đề thời gian. Những ngọn đuốc của quân Nguyên sáng rực trên bờ, phản chiếu lên mặt nước từng vệt dài đỏ rực như máu. Khi đến bờ sông, Thoát Hoan ra lệnh dựng cầu phao. Ngựa hí, quân hò hét, những cọc lớn được đóng xuống dòng nước chảy để giữ vững từng nhịp cầu. Chỉ trong thời gian ngắn, chiếc cầu phao khổng lồ đã được ghép xong, một minh chứng cho tốc độ và sức cơ động của đội quân từng gieo kinh hoàng từ châu Âu đến Trung Á. Thoát Hoan cưỡi ngựa đứng trên bờ, nhìn cây cầu nối sang phía Thăng Long. Hắn tin rằng khi bước qua bên kia, hắn sẽ thấy cờ trắng đầu hàng, sẽ thấy các quan triều đình quỳ rạp, sẽ thấy những kho lương đầy ắp dành cho đạo quân mệt mỏi của hắn. Tất cả những gì đế chế Mông, Nguyên từng thấy ở các vùng đất bị chinh phục, đều như đang chờ hắn ở đó. Nhưng khi đạo quân vượt sông và tiến vào kinh thành, Thăng Long mở ra trước mắt hắn một cảnh tượng hoàn toàn khác. Không có cờ trắng, không có sứ thần khom lưng xin hàng, không có dân chúng cúi đầu run rẩy ven đường, Thăng Long hoàn toàn trống rỗng. Những con đường dẫn vào ngọ môn mênh mông trong sương, không một bóng người. Các kho tàng lớn bị đốt sạch, chỉ còn lại những cột trụ cháy đen như tro. Nhà cửa hai bên đường im lìm với những cánh cửa mở toang chẳng còn gì bên trong. Chợ búa không còn lấy một gánh hàng, cả kinh thành rộng lớn chỉ còn lại hơi thở của tro tàn và gió. Đó chính là vườn không nhà trống, chiến lược mà Đại Việt đã áp dụng từ trước. Khi không thể giữ thành, thì để thành trở thành gánh nặng cho kẻ địch. Khi không thể giữ đất, thì để đất trống rỗng không gì để chúng lợi dụng. Khi không thể cho chúng chiếm chiến lợi phẩm, thì khiến chúng chỉ chiếm được sự trơ trụi. Thoát Hoan bước vào một Thăng Long mà hắn tưởng sẽ sôi động như những thành đô của Trung Á, nhưng lại chỉ thấy rỗng như một nấm mồ. Không thực phẩm, không tài nguyên, không dân cư để bắt. Không gì nuôi nổi một đội quân đông như biển người. Đó là khoảnh khắc mà hắn hiểu rằng mình đã không đánh vào một quốc gia yếu đuối, mà đang đối mặt với một đối thủ hiểu rõ giá trị của thời gian, địa hình và hơn hết, hiểu rõ kẻ địch. Song song với hướng Bắc, ở phía Nam, Toa Đô sau nhiều năm giày xéo Chiêm Thành đã tiến thẳng vào Thanh Hóa, Nghệ An. Trần Quang Khải, người giữ tuyến phòng ngự phía Nam, buộc phải vừa đánh vừa rút, chống trả trước một lực lượng quá mạnh, quá đông, lại quá lão luyện. Những trận đánh cứ nối đuôi nhau, tiêu hao dần lực lượng của nhà Trần. Thế nhưng biến cố lớn nhất lại đến từ chính quân mình. Một viên tướng mang tên Trần Di Ái, vốn được phía Nguyên dựng lên cho mưu đồ lập vua Bù Nhìn, đã phản bội. Hắn không chỉ đầu hàng, mà còn dẫn đường cho quân Nguyên đi đúng vào những nơi Đại Việt yếu nhất. Những địa điểm mà chỉ người trong triều mới biết. Những tuyến đường mà chỉ người thân cận mới nắm rõ. Nhờ hắn, Toa Đô và các đạo quân phía Nam đã đánh trúng vào những mạch sống của mặt trận Thanh Hóa, Nghệ An, khiến phòng tuyến bị xé rách thành từng mảng. Cùng lúc ấy, ở phía Bắc, Thoát Hoan đang áp sát. Phía Nam, Toa Đô tiến công không ngừng nghỉ. Giữa hai gọng kìm khổng lồ ấy, nhà vua Trần Nhân Tông và Thái Thượng Hoàng Trần Thánh Tông bị kẹp giữa dòng, lọt vào thế nguy hiểm tột độ. Trên mặt nước lặng lẽ của những dòng sông dẫn vào nội địa, hai vị quân vương ngồi trong khoang thuyền phủ kín vải, nghe những tin báo dồn dập, Thăng Long đã mất, Thanh Hóa, Nghệ An đang lung lay, quân riêng của triều đình ngày càng ít, binh lính ngày càng mệt, thế trận ngày càng hẹp lại. Không gian lúc ấy như bị bịt lại, bầu không khí như đặc quánh, ngột ngạt. Tưởng như chỉ cần một hơi thở mạnh, cả thế nước có thể vỡ tung. Thế nhưng giữa tâm bão, dường như có một luồng sáng mỏng manh vẫn đang âm thầm dẫn đường. Hưng Đạo Vương không hề hoảng loạn. Ông hiểu rằng mất kinh thành không phải là mất nước. Mất một trận không phải là mất cả cuộc chiến. Thoát Hoan có thể chiếm được thành, nhưng hắn không chiếm được lòng người. Không chiếm được lương thực, không chiếm được hậu phương, không hạ gục được ý chí. Ông hiểu rằng chỉ cần triều đình còn an toàn, chỉ cần quân chủ lực chưa bị tiêu diệt, cuộc phản công vẫn sẽ có đà, vẫn có thời cơ. Và thế là trong bóng tối của cuộc rút lui tưởng như tuyệt vọng, những mưu sâu đã bắt đầu thành hình một kế hoạch mà chỉ những người thực sự hiểu chiến tranh mới đủ bản lĩnh để thực hiện. Chấp nhận mất kinh thành để giữ nước. Không phải ai cũng dám làm điều đó, nhưng Đại Việt lúc ấy không chỉ chiến đấu bằng gươm giáo, mà còn bằng trí tuệ, bằng sự kiên nhẫn và bằng một niềm tin tuyệt đối vào ý chí dân tộc. Và chính trong khoảnh khắc ngột ngạt tưởng như sụp đổ ấy, mầm mống của một cuộc phản công vĩ đại đang dần hình thành một cuộc xoay chuyển cục diện mà lịch sử sau này gọi là một trong những bản anh hùng ca lớn nhất của thế kỷ 13. Sau những ngày Thăng Long thất thủ, Thanh Hóa, Nghệ An bị ép vỡ trận, quân Nguyên khép dần vòng vây từ cả hai phía, triều đình Đại Việt rơi vào tình thế mà ngay cả những người gan góc nhất cũng phải nghẹn thở. Trên những dòng sông hoang lạnh dẫn về phương Nam,
hai vị vua, Trần Nhân Tông và Thái Thượng Hoàng Trần Thánh Tông, lặng lẽ ngồi trên những con thuyền bọc lá, nghe tiếng gió lùa qua những tấm buồm và tiếng tù và báo giặc mỗi lúc một gần hơn. Tin tức dồn dập truyền đến, quân Thoát Hoan ở phía Bắc đã vượt sông, quân Toa Đô từ phương Nam đã áp sát. Hai đạo quân như hai mũi kéo khổng lồ đang khép lại. Nếu hai vua bị bắt sống và giải về phương Bắc, Đại Việt sẽ mất tất cả. Một đất nước có thể mất thành, mất lương, mất từng vùng đất, nhưng nếu mất vua, mất chính thống, mất biểu tượng tinh thần, thì cả dân tộc có thể bị bóp nghẹt trong tuyệt vọng. Trong khoảnh khắc hiểm nghèo ngột ngạt ấy, triều đình họp gấp trên một chiếc thuyền lớn neo giữa dòng. Gió lạnh quất vào mái tóc của các tướng sĩ, mùi bùn của con nước phù sa như cũng nặng thêm vì nỗi lo dày đặc. Không ai tìm ra cách nào đủ nhanh để bứt khỏi vòng vây. Không ai dám nói lớn, như sợ rằng chỉ cần một tiếng động mạnh cũng có thể khiến giặc phát hiện. Và rồi, giữa bầu không khí u ám ấy, một giọng nói nhỏ nhẹ nhưng đầy quyết tâm vang lên. Đó là công chúa, em gái vua Trần Nhân Tông. Nàng đứng lên, dáng người mảnh mai, nhưng đôi mắt lại sáng một cách lạ thường. Gió đêm thổi vào gương mặt nàng, nhưng vẻ bình thản vẫn không hề lay chuyển. Nàng quỳ xuống trước vua Anh, giọng nghẹn lại nhưng không run, thần xin đi cầu hòa. Chỉ xin hai vua rời nơi này ngay, nếu thần không đi, nước sẽ mất. Những người có mặt đều bàng hoàng, không ai không hiểu, đi cầu hòa, trong hoàn cảnh này nghĩa là gì. Đó không phải là một cuộc thương thuyết thông thường. Đó là chấp nhận bước vào trại địch, nơi sự sống mỏng như một sợi tơ. Đó là chấp nhận đối mặt với những ánh mắt hung bạo của quân Mông, Nguyên. Đó là chấp nhận hy sinh danh tiết và có thể cả mạng sống. Thái Thượng Hoàng nhìn nàng, mắt đỏ ngầu, con có biết mình đang xin điều gì không? Công chúa cúi đầu, giọt nước trong viô rơi xuống sàn thuyền gỗ, con biết. Nhưng nếu con không đi, giặc sẽ tấn công ngay. Hai vua sẽ bị bắt, khi đó cả nước sẽ tan. Đó không phải là lời nói của một cô gái trẻ. Đó là lời của một người đã đặt vận mệnh dân tộc lên trên cả tương lai, danh dự và tính mạng của chính mình. Và nàng đã đi, giữa bóng đêm, đoàn thuyền nhỏ chở công chúa lặng lẽ rẽ nước, tiến về phía đóng quân của quân Nguyên. Ngọn đuốc lập lòe soi gương mặt của nàng, đẹp một cách mong manh nhưng kiên định, khiến những người tiễn nàng không thể kìm được nước mắt. Không ai biết điều gì đang chờ nàng phía trước. Nhưng tất cả đều hiểu, nàng đi là để cho đất nước thêm một nhịp thở. Khi đến trại quân Nguyên, những ánh mắt đầu tiên nhìn nàng không che giấu sự ngạc nhiên. Một thiếu nữ xinh đẹp, ăn mặc giản dị, nhưng khí chất thanh cao, bước vào giữa đại doanh Mông Nguyên, đó là hình ảnh họ chưa từng thấy. Không có sự run rẩy, không có nỗi sợ trong đôi mắt. Chỉ có một vẻ mềm mỏng pha lẫn quyết đoán, một sự tự tin khó diễn tả thành lời. Khi được dẫn vào trước mặt tướng chỉ huy, nàng không sụp lạy như những chư hầu phương xa mà quân Nguyên từng gặp. Nàng cúi đầu lễ độ, rồi cất giọng nhẹ như gió, Đại Việt không muốn chiến tranh. Xin hãy mở cho chúng tôi một con đường để đàm phán. Chính thái độ ấy khiến tướng Nguyên, dù tàn bạo và quen với máu lửa, cũng bất giác chần chừ. Hắn không lập tức ra lệnh tấn công, cũng không có ý bắt giữ nàng ngay. Hắn muốn nghe nàng nói, muốn xem đối phương thực sự nghĩ gì. Thái độ mềm tựa nước, nhưng không hèn yếu ấy làm hắn khựng lại, thời gian đã được kéo dài thêm. Chỉ vài giờ chần chừ ấy, cũng đủ để phía Đại Việt xoay chuyển vận mệnh. Trong lúc công chúa nói chuyện với quân Nguyên, tranh thủ từng giây, Hưng Đạo Vương đã quyết định bỏ dở kế hoạch phản công ở Vạn Kiếp. Ông tập hợp toàn bộ lực lượng, đi gấp về hướng hai vua đang rút lui. Mọi con đường đều đã bị địch chặn, mọi ngả sông đều có quân canh phòng, nhưng ông luôn có thêm một nước đi táo bạo mà không ai ngờ tới. Ông cho đóng một chiến thuyền lớn, treo lên đó lá cờ vương để tạo cảm giác như nhà vua vẫn ở trên sông. Sau đó, ông cho chạy thuyền ấy xuôi dòng, cố ý để quân Nguyên nhìn thấy. Và đúng như dự đoán, quân địch tưởng đó là thuyền chở vua liền đổ quân đuổi theo hướng giả. Còn hai vua thật được Hưng Đạo Vương đưa đi theo đường rừng. Những con đường mòn hiểm trở bị bỏ quên giữa núi rừng phương Bắc, lúc này trở thành tấm áo choàng che chở cho triều đình. Bóng tối dày đặc bao phủ, tiếng côn trùng râm ran, đá núi sắc như dao cứa vào chân người lính. Nhưng từng bước họ vẫn đi, không một tiếng than. Bởi họ biết rằng chỉ cần chậm một nhịp, vòng vây sẽ lại khép. Sau khi thoát được vào rừng sâu, họ tiếp tục men theo những lối mòn dẫn ra biển. Từ đó, bằng thuyền nhỏ, họ theo sóng đêm đi ngược về Thanh Hóa, nơi còn an toàn. Khi tin báo hai vua đã thoát hiểm truyền tới doanh trại quân Nguyên, tướng địch mới biết mình bị lừa. Cơn giận của y như bóp nghẹt không khí trong lều chỉ huy. Nhưng lúc đó,
thuyền Long Tinh mà hắn đuổi theo chỉ còn lại những chiến sĩ bình thường. Vua đã đi, và kế hoạch bắt sống quốc chủ để buộc Đại Việt khuất phục đã hoàn toàn phá sản. Trên một chiếc thuyền lênh đênh giữa sóng đêm ở vùng biển phía Nam, hai vua gặp lại Hưng Đạo Vương. Không còn ánh hào quang của kinh đô, không còn những nghi trượng oai nghi, chỉ còn lại ba con người giữa biển khơi, nhưng lại là ba trụ cột của một dân tộc. Trần Nhân Tông nắm lấy tay Hưng Đạo Vương, giọng nói khản lại, nhờ có Khanh, trẫm mới còn sống để chiến đấu tiếp. Hưng Đạo Vương cúi đầu, thân chỉ làm điều cần làm. Giặc vẫn còn, chúng ta còn phải đánh nữa. Hai người đứng giữa thuyền, nhìn về phương Bắc, nơi đóm lửa trại quân Nguyên vẫn đỏ lòm trong đêm, và biết rằng cuộc chiến này còn rất dài. Nhưng khoảnh khắc ấy, họ hiểu một điều, lòng người chưa mất, ý chí chưa gãy, và với một dân tộc như vậy, ngay cả đế chế mạnh nhất thế giới cũng không thể dễ dàng nuốt trọn. Còn phía công chúa, người đã đi vào trại giặc để đối lấy quãng thời gian quý giá ấy, sử không nói rõ điều gì diễn ra sau đó. Nhưng mọi người đều hiểu, nàng đã để lại trong lịch sử Đại Việt một vết sáng thầm lặng, một sự hy sinh không cần ghi công, nhưng sâu đến tận đáy lòng dân tộc. Và chính nhờ sự hy sinh ấy, nhờ sự quyết đoán của Hưng Đạo Vương, nhờ tình vua, tôi hòa là một ý chí chung, Đại Việt đã vượt qua được thời khắc đen tối nhất để bước vào giai đoạn phản công, nơi mà lịch sử gọi là kỳ tích. Sau khi hai vua thoát khỏi vòng vây, Đại Việt bước sang một giai đoạn hoàn toàn mới của cuộc kháng chiến. Không còn những trận đối đầu chính diện trên sông Lục Nam hay Vạn Kiếp, không còn những nỗ lực giữ từng cửa ải, từng cánh đồng, từng thung lũng như giai đoạn đầu. Giờ đây, thế trận được Hưng Đạo Vương xoay chuyển sang một mặt trận khác, mặt trận mà đế chế Mông, Nguyên mạnh đến đâu, cũng không thể đối phó bằng sức mạnh thuần túy, đánh vào hậu cần, vào tinh thần, vào thời gian. Cả đất nước trở thành một chiến trường du kích rộng lớn. Những cánh rừng tùm ở Lạng Sơn, những con sông quanh co ở Bắc Giang, những đồng ruộng trơ trụi ở Hải Dương, những lối mòn xuyên qua làng mạc Thanh Hóa, tất cả đều được dân quân, thổ đội và nghĩa sĩ âm thầm chiếm lĩnh. Không nơi nào quân Nguyên đặt chân đến mà không cảm thấy sự rình rập. Không con đường nào được xem là an toàn. Không đoàn lương nào có thể đi thẳng từ biên giới đến Thăng Long mà không bị tập kích. Trên đất Thăng Long lúc đó, nơi vốn từng tấp nập như trái tim của một nền văn hiến, giờ chỉ còn lại những bức tường đen cháy, những mái nhà không còn cửa, những kho thóc chỉ còn tro bụi, những dãy chợ không người. Quân Nguyên tiến vào kinh thành với hy vọng tìm thấy các kho dự trữ khổng lồ để nuôi quân, nhưng họ chỉ thấy những gian phòng trống rỗng, những vại gạo cháy thành than, những chiếc chum không còn giọt nước. Một sĩ quan trong doanh trại Nguyên từng ghi lại trong báo cáo gửi Thoát Hoan, thành thì rộng, mà dân thì không. Nhà thì nhiều, mà lương thì trống. Câu ấy không chỉ là mô tả, mà là dấu hiệu đầu tiên của sự hoang mang. Những đoàn xe vận lương từ biên giới vốn được kỳ vọng sẽ tiếp tế cho quân chủ lực đang đóng ở Thăng Long, bắt đầu gặp phải những trận phục kích liên tiếp. Mỗi chiếc xe, mỗi bao gạo, mỗi con chiến mã đều phải trả giá bằng máu để vượt qua hàng loạt điểm đánh du kích. Những sườn đồi nhỏ, những vạt rừng ven đường, thậm chí cả những bãi lau tưởng như vô hại, cũng trở thành nơi cái chết rình rập. Ngày này qua ngày khác, sĩ quan hậu cần Nguyên phải bước vào trướng của Thoát Hoan để đọc những báo cáo nặng nề. Hôm nay mất 80 quân, 30 con ngựa, toàn bộ xe lương bị đốt, hôm qua mất 50 quân. Kẻ địch tấn công từ trong rừng, biến mất trước khi chúng ta kịp giương nỏ. 3 đêm liền không ai ngủ được, mỗi lần chúng ta nghỉ, quân Đại Việt lại đánh. Những người từng tham gia các trận chiến lớn ở châu Âu, Tây Vực, Ba Tư, những người đã quen với việc xô ngã các đội quân chính quy hùng mạnh, không thể hiểu nổi vì sao một nước nhỏ như Đại Việt lại có thể đánh khiến họ rối loạn đến vậy. Địch mạnh về kỵ binh thì dân ta chẻ che răng trông. Địch mạnh về cung nỏ thì dân ta đánh lúc đêm xuống. Địch mạnh về số lượng thì dân ta đánh từ mọi hướng rồi tan như sương. Trong khi đó, ở phương Nam, Toa Đô cũng rơi vào cảnh tương tự. Sau khi đánh sâu vào đất Đại Việt theo hướng Thanh Hóa, Nghệ An, hắn tưởng rằng mình sẽ dễ dàng gom lương thực từ các làng xã, cướp kho bạc, lấy thóc gạo nuôi quân. Nhưng khi vào từng thành, từng thôn, từng mảnh đất chủ phú, tất cả đều trống rỗng. Bà già, trẻ nhỏ, thanh niên, tất cả đã rời đi từ trước. Đồng ruộng bị bỏ hoang, lúa bị gặt sạch hoặc đốt bỏ. Ao hồ trống trơn, giếng nước bị lấp, không phải người dân chạy loạn, mà là họ chủ động rời đi, theo tinh thần vườn không nhà trống của triều đình. Toa Đô có quân, nhưng không có lương, có ngựa, nhưng không có cỏ. Có kỵ binh, nhưng không có sức người để duy trì. Quân lính của hắn đói khát, rệu rã, càng đi sâu càng kiệt quệ. Những báo cáo gửi về đều giống nhau,
Không còn gì để cướp, không còn thôn nào để lấy lương, quân mệt, xin được nghỉ. Trong hoàn cảnh ấy, có một sự kiện khiến quân Nguyên càng thêm mất tinh thần, cái chết của kẻ phản bội, Trần Di Ái. Khi tọa đô tiến sâu vào Đại Việt, hắn ban thưởng lớn cho Trần Di Ái, cho phép y được đưa về nước để nhận chức tước mà triều Nguyên phong. Hắn tưởng rằng nhờ kẻ này sẽ dập tắt được ý chí của dân Đại Việt. Nhưng đúng lúc đoàn hộ tống của Di Ái tiến gần biên giới, Nguyễn Địa Lộc, một trong những tướng giỏi chỉ huy du kích, đã mai phục sẵn cùng đội quân nhỏ, nhưng tinh nhuệ. Khi Trần Di Ái vừa ló ra khỏi màn sương núi, mũi tên của Nguyễn Địa Lộc lao đi như một vệt sáng. Nó xuyên thẳng vào ngực kẻ phản bội, Di Ái ngã xuống giữa đường, máu thấm vào lớp đất mà hắn từng gọi là quê hương. Trong hơi thở cuối cùng, hắn chỉ kịp mở mắt nhìn lên bầu trời, không còn nói được gì. Đó là cái giá phải trả cho sự bán nước, một kết cục không ồn ào, nhưng làm binh lính Nguyên hiểu rằng đất nước này không dung thứ cho kẻ phản bội. Tin Di Ái chết lan nhanh, khiến tinh thần quân Nguyên càng rơi vào khủng hoảng. Họ không còn tin vào những kẻ đầu hàng, không còn tin vào việc một người Việt sẽ mở cửa cho họ thắng. Và quan trọng hơn, họ bắt đầu sợ từng tảng cây, từng khối đá, từng người nông dân tưởng như hiền lành. Bởi kẻ đánh họ không chỉ là quân Trần, mà là cả nước Đại Việt. Trong lúc đó, ở Thanh Hóa, triều đình Đại Việt đã an toàn. Hai vua gặp lại Hưng Đạo Vương và Trần Quang Khải, bộ tứ quyền lực của thời Trần, trong một buổi chiều ngả nắng. Sự nhẹ nhõm không hề làm họ nới lỏng cảnh giác. Thay vào đó, tinh thần phản công bắt đầu nhen nhóm. Họ hiểu rằng quân Nguyên đã mạnh nhất khi vừa đến, và họ yếu nhất khi không còn lương, khi thời gian kéo dài, khi tinh thần rệu rã. Chính lúc này, thế trận xoay hoàn toàn theo ý của người Việt. Cuộc chiến không còn là cuộc so gươm giáo trực diện. Nó đã trở thành cuộc chiến của nước với giặc, của rừng với kỵ binh, của đêm tối với đoàn quân viễn chinh mệt mỏi. Chiến lược, đánh vào hậu cần, của Đại Việt từ đây bắt đầu phát huy sức mạnh tuyệt đối. Nó khiến đế chế tưởng như vô địch trở thành một cỗ máy đang rỉ sét từ bên trong, từng ngày, từng giờ, từng bữa đói, từng đêm mất ngủ, từng đoàn lương cháy rụi. Và rồi, khi sức mạnh của Mông, Nguyên rệu rã nhất, khi ý chí binh lính của họ xuống đáy, khi tiếng vó ngựa không còn vang lên mạnh mẽ như trước, thì đó cũng chính là lúc Đại Việt chuẩn bị tung ra đòn phản công lớn. Đòn đánh sẽ khắc tên năm 1285 vào sử sách như một bản anh hùng ca bất diệt. Sau những tuần lễ đánh vào hậu cần, khiến quân Nguyên ở cả Thăng Long lẫn miền Nam rơi vào cảnh đói khát, rệu rã, Hưng Đạo Vương hiểu rằng thời cơ phản công thật sự đang hình thành. Nhưng ông cũng biết rõ, muốn bẻ gãy hoàn toàn cuộc xâm lược này, chỉ đánh vào lương thôi chưa đủ. Cần phải cắt đứt hẳn cuống họng tiếp tế, chính là con đường duy nhất giúp quân Nguyên nối liền biên giới với Thăng Long. Và trong tất cả các địa điểm chiến lược của Đại Việt, Vạn Kiếp nổi lên như một huyệt đạo quan trọng bậc nhất. Vạn Kiếp, nơi hai dòng nước lớn hợp lại, nơi những tuyến đường thủy then chốt đổ về kinh thành, nơi triều Trần nhiều đời gây dựng căn cứ thủy quân, không chỉ là một vùng đất có địa thế hiểm yếu. Nó còn là họng sông mà bất kỳ đội quân nào muốn đi sâu vào Đại Việt bằng đường thủy đều phải đi qua. Lúc quân Nguyên tràn sang giai đoạn đầu, họ đã chiếm được Vạn Kiếp và tưởng rằng như vậy là đã nắm trọn chiếc chìa khóa bước vào Đại Việt. Nhưng thế trận đã đổi, và lần này Vạn Kiếp không phải là nơi quân Trần phòng thủ, mà là nơi họ quyết định khóa chặt cửa ngõ sinh tử của giặc. Trong một buổi sáng mờ sương ở Thanh Hóa, trước bản đồ trải dài dưới ánh đuốc, Hưng Đạo Vương dùng ngón tay vạch một đường dọc theo con sông chính. Giọng ông trầm nhưng cương quyết, như lời tuyên bố của một người đã nhìn ra toàn bộ ván cờ. Không cần giữ Thăng Long, phải chiếm lại Vạn Kiếp, mọi ánh mắt trong trướng đều hướng về ông. Chỉ một câu ấy đã cho thấy tư duy vượt khỏi khuôn khổ thông thường của vị quốc công tiết chế. Trong khi quân lính nhớ kinh thành, dân chúng nhớ quê nhà, thì ông lại nhắm đến phần thắt nút của hệ thống tiếp tế, bởi ông hiểu kẻ địch không sợ mất thành, nhưng sợ mất lương, không sợ đánh nhau, nhưng sợ đói, không sợ đối đầu ban ngày, nhưng sợ những đêm dài không có gì để nhai. Ngay lập tức, ông lệnh chuẩn bị hơn 1.000 thuyền chiến, con số khổng lồ đối với Đại Việt lúc bấy giờ. Đó là toàn bộ tinh hoa của thủy quân nhà Trần, từ những thuyền đánh cá được gia cố, những thuyền chiến nhỏ dùng để đột kích, cho đến các đại chiến thuyền có thể chở được đội quân đông đảo. Mỗi chiếc thuyền đều được chát kín từng khe hở, mỗi mái chèo đều được buộc lại để tránh gây tiếng động trong đêm. Khi đội thuyền xuất phát, không có tiếng trống, không có tiếng hò reo, chỉ có tiếng nước khẽ xẻ đôi dưới mũi thuyền. Ánh trăng xuyên qua màn sương tan vỡ thành ngàn mảnh bạc trên mặt sông, nơi những con thuyền lầm lũi trôi
như những linh hồn đang trở về chiếm lại phần đất thiêng của mình. Đến vạn kiếp, quân Trần lập tức biến nơi đây thành một pháo đài nổi. Dưới nước, họ đóng cọc gỗ vót nhọn, răng thừng, thả chướng ngại tre, bố trí những bãi cọc ngầm tương tự như chiến thuật từng đánh tan quân Tống ở sông Như Nguyệt. Mỗi chướng ngại đều được ngụy trang khéo léo dưới lớp phù sa, sẵn sàng đâm thủng bất kỳ chiến thuyền nào của giặc. Trên mặt sông, các chiến thuyền xếp thành những lớp vòng cung, trùng trùng điệp điệp như bầy cá kình chặn dòng. Cung thủ ngồi im lặng dưới mái chèo, tên đã đặt sẵn trên dây nỏ. Trên bờ, quân Trần đắp lũy dựng chòi, bố trí các giàn nỏ lớn, cắm cờ hiệu dợp trời. Dù chỉ trong thời gian ngắn, Vạn Kiếp đã biến thành một căn cứ vừa vững như đất liền, vừa linh hoạt như dòng nước, một thành lũy mà quân Nguyên không thể đánh được nếu không chấp nhận trả giá quá lớn. Khi thế trận đã dựng xong, Hưng Đạo Vương chỉ nói một câu, nhưng câu ấy như tiếng trống dội vào lòng đất. Từ đây, không một hạt gạo nào của giặc được chảy qua Vạn Kiếp. Và lời ông trở thành sự thật. Ở phía biên giới, những đoàn lương của quân Nguyên tiếp tục rời đi với hy vọng cứu đói cho đại quân Thoát Hoan đang chết dần ở Thăng Long. Nhưng cứ mỗi lần họ vừa rẽ qua khúc sông, qua cột mốc, qua bãi đá, là bẫy của quân Đại Việt lại khóa chặt. Lúc là phục kích từ bờ rừng, lúc là chông gài dưới nước, lúc là những toán quân nhỏ bất thần lao ra, rồi biến mất như bóng ma. Lúc lại là dân làng trống rỗng, không một gùi lúa, không một chum nước. Những đoàn lương nối nhau bị thiêu rụi, ngựa đói, người đói, thuyền bị đánh chìm, xe lương bị đốt thành tro. Trong các báo cáo gửi về Thăng Long, sĩ quan Nguyên viết, không còn đường nào thông về kinh thành. Lương cho 3 ngày, quân ngã bệnh nhiều, dân chúng bỏ đi hết. Không tìm được một cân thóc. Đó là giọng nói của một đội quân đang tuyệt vọng. Không chỉ các đoàn vận lương bị đánh, ngay cả những đội quân rút khỏi vùng Nghệ An, Thanh Hóa cũng bị du kích của Nguyễn Địa Lộc và các tướng địa phương chặn đánh không ngừng nghỉ. Các mũi tấn công của quân giặc bị xé nhỏ, đánh từng phần, tiêu hao dần từng nhóm, khiến đội hình rút quân cũng trở thành đội hình tan tác. Trong Thăng Long, tình hình càng tồi tệ hơn. Giữa kinh thành trống trải, tiếng thở dài lan trong từng góc lều. Binh lính bước đi tập tễnh, nhiều người đổ gục vì kiệt sức. Bệnh tật lan rộng do thiếu nước sạch, ngựa chỉ còn da bọc xương. Những chiến binh Mông Cổ, vốn luôn tự hào về sức mạnh cơ bắp và khả năng chịu đựng, giờ phải nhai rễ cây, cỏ dại, thậm chí đào bới những hạt thóc còn sót lại trong nền đất đầy tro tàn. Thoát Hoan ngồi trong lều, nhìn bản đồ mà không thể đưa ra mệnh lệnh nào khác ngoài việc yêu cầu quân đi tìm lương. Nhưng mọi cánh cửa đều đóng lại, Vạn Kiếp bị khóa. Các ngã đường bị đánh, phía nam mất liên lạc, phía bắc bị chặn. Lần đầu tiên, hắn buộc phải đối diện với sự thật. Đại Việt không đánh vào thành, mà đánh vào dạ dày của quân hắn. Không chặn đường tiến, mà chặn đường sống. Không tranh Thăng Long, mà cướp mất lương thực của Thăng Long. Chiếm thành là một chuyện, giữ thành lại là chuyện khác. Và để sống trong thành ấy lại càng khó hơn. Trong một buổi chiều ngột ngạt, khi tin báo chỉ còn lương cho vài ngày, được đưa vào trướng chỉ huy, Thoát Hoan ngã người xuống ghế. Hắn biết rõ, nếu tiếp tục cố thủ, đại quân sẽ chết đói tại Thăng Long, không cần một mũi giáo nào của quân Trần. Phải rút, dù điều ấy có nghĩa rằng toàn bộ chiến dịch đã thất bại thê thảm. Trong ánh mắt của hắn lúc ấy, không còn sự kiêu hãnh của một hoàng tử đế quốc từng dẫm nát châu Á. Chỉ còn lại sự cay đắng khi nhận ra rằng hắn vừa bị đánh bại, không phải bởi một trận quyết chiến lẫy lừng, mà bởi một chiến lược âm thầm, bền bỉ, kiên cường khiến cả đạo quân khổng lồ mất sức sống từ bên trong. Một đạo quân chết đói sẽ không thể đánh nổi một trận nào nữa. Và đó chính là điều mà Hưng Đạo Vương muốn. Ông không cần đáo thành, chỉ cần cắt đứt Vạn Kiếp, cuống họng của quân Nguyên là đủ để xoay chuyển cục diện của toàn bộ cuộc chiến. Sau khi bị cắt đứt hoàn toàn đường tiếp tế ở Vạn Kiếp, quân Nguyên tại Thăng Long không còn cách nào khác ngoài việc rút chạy. Nhưng ngay cả khi rút, chúng cũng không thể giữ được sự chỉnh tề vốn là niềm kiêu hãnh của kỵ binh Mông Cổ. Bởi họ rút không phải trong thế chủ động, mà trong nỗi hoảng loạn của một đạo quân đói khát, bệnh tật, bị kẹp giữa vô số cạm bẫy và đòn đánh du kích của quân dân Đại Việt. Để tránh bị quân Trần chặn đánh tập trung, Thoát Hoan buộc phải chia quân thành nhiều cánh nhỏ. Đội nào cũng mang theo nỗi sợ bị phục kích, nỗi ám ảnh của cái đói, và nỗi thất vọng khi phải bỏ lại Thăng Long trong cảnh nhục nhã. Một trong những cánh quân ấy đi qua cánh đồng Tam Bà, vùng đất trũng ven rừng, nơi các lối đi đều hẹp như cổ trai, rất dễ trở thành nơi chết chóc nếu gặp mai phục. Nhưng đối với Đại Việt, Tam Bà chính là nơi quyết định để đập tan nhuệ khí cuối cùng của đế chế,
từng làm cả châu Á run rẩy. Đứng chờ quân Nguyên ở Tàm Bà là Trần Bình, con trai của Hưng Đạo Vương. Chàng trai trẻ ấy chỉ có hơn 600 quân tinh nhuệ, con số nhỏ đến đau đớn nếu đặt lên bàn cân với hàng ngàn quân đang tiến đến từ phía giặc. Nhưng không ai thấy sự run rẩy trong ánh mắt Trần Bình. Trên gương mặt còn rất trẻ của ông là vẻ bình tĩnh của một người hiểu rất rõ, sự sống và cái chết lúc này không còn quan trọng bằng trách nhiệm. Ông đứng giữa đội hình, nhìn những gương mặt còn bám bụi đường, còn hằn nét mệt mỏi, nhưng vẫn đầy quyết tâm của binh sĩ mình. Và ông nói, giọng không quá lớn, nhưng vang lên như sấm, dù phải đổ máu tại đây, chúng ta cũng phải giữ chân chúng. Không để quân Nguyên rút dễ dàng, không lời hô xung phong nào vang lớn. Không tiếng chống trận ầm ĩ, chỉ có sự im lặng đầy ngạo nghễ. Một sự im lặng mà chỉ những người hiểu rõ con đường phía trước mới có thể giữ vững. Khi cánh quân Nguyên đầu tiên xuất hiện ở đầu cánh đồng Tàm Bà, mặt đất như rung lên dưới vó ngựa. Cây cỏ lay động, bụi đất mịt mù, những tiếng thét nặng nề như muốn xé toạc buổi chiều ẩm ướt. Rồi trận chiến bắt đầu, đợt xung phong thứ nhất của quân Nguyên tràn xuống như dòng lũ. Nhưng 600 quân Đại Việt đã chặn đứng chúng bằng sự gan góc sắt thép. Từng mũi giáo, từng mũi tên lao đi trong tiếng hô quyết tử. Đợt thứ hai, thứ ba, thứ tư, thân xác giặc chất thành từng lớp, những chiếc áo giáp rách toạc. Những chiến mã gục xuống ngay giữa đầm lầy Tàm Bà đầy nước đọng. Các chiến sĩ của Trần Bình chiến đấu đến mức không còn phân biệt được bóng của mình và bóng kẻ địch. Máu hòa vào bùn, đất sũng đỏ, nhưng họ vẫn đứng vững. Đợt xung phong thứ 6, quân Nguyên bắt đầu chao đảo. Họ không ngờ chỉ 600 người lại chống được lâu đến vậy. Càng không ngờ Đại Việt lại đánh với sự điên cuồng như thể không còn gì để mất. Nhưng sự chênh lệch quân số đã đến giới hạn. Khi đợt tấn công thứ 7 tràn tới, đông hơn, dữ hơn, tuyến phòng thủ của 600 binh sĩ cuối cùng cũng bị tràn ngập. Những chiến sĩ Đại Việt ngã xuống từng người, vẫn cố chém vào chân ngựa, giơ khiên chắn cho đồng đội, cắn răng không lùi một bước. Trần Bình bị thương nặng, người đẫm máu, nhưng vẫn cầm kiếm đứng chặn giữa đường, dù không còn sức để nâng cao lưỡi gươm, ông bị bắt. Trong trại quân Nguyên, giữa ánh đuốc vàng vọt và những tiếng bàn luận ồn ào, tướng chỉ huy nhìn người thanh niên Việt Nam bị trói mà vẫn đứng thẳng lưng. Họ biết đây là con của Hưng Đạo Vương, và trong mắt họ, đây là chiến công lớn. Một tướng Nguyên bước đến, giọng đầy dụ dỗ. Nếu ngươi theo Đại Nguyên, sẽ được phong vương, hưởng vinh hoa không hết. Ngươi là con tướng giỏi, chúng ta trọng dụng ngươi. Trần Bình nhìn thẳng, đôi mắt đỏ vì máu nhưng không chút sợ hãi. Ông cười khẽ, tiếng cười như một nhát dao cắt vào kiêu ngạo của quân Nguyên, thà làm quỷ nước Nam, còn hơn làm vương đất Bắc. Trong giây phút ấy, toàn doanh trại im phăng phắc. Rồi tiếng kim loại vang lên, một nhát chém. Và người con trai của Hưng Đạo Vương ngã xuống, máu nhuộm đỏ nền đất Tàm Bà. Khi tin dữ được báo về, Hưng Đạo Vương lặng người. Ông đứng rất lâu, không nói, nhìn ra khoảng trời xa mù sương như người đã nhìn thấy trước cả khoảnh khắc này từ lâu. Và rồi, trước mặt các tướng sĩ, ông chỉ nói một câu mà ai nghe cũng nghẹn, con ta đã làm tròn bổn phận. Ông nói xong, đưa tay lau nước mắt, không phải để yếu mềm, mà để tiếp tục chỉ huy. Bởi ông biết, cái chết ấy không được phép làm lung lay ý chí của toàn quân. Sau đó, ông siết chặt thanh kiếm, ra lệnh, truy kích tiếp, không để chúng thoát. Đó là khoảnh khắc lịch sử, một người cha mất con, nhưng người tướng thì không được phép mất quân tâm. Và từ đây, cuộc rút chạy của quân Nguyên biến thành cuộc tháo chạy nhục nhã. Trên khắp đường núi, rừng thẳm, bến sông, cánh đồng, tất cả đều có phục binh Đại Việt chờ sẵn. Ở những khúc cua hẹp, quân Nguyên bị bắn tên từ hai phía. Ở những dốc núi trơn, họ bị đá tảng lăn xuống đè nát đội hình. Ở những bến sông, thuyền họ bị đánh úp trong đêm. Ở những đoạn đường lầy, kỵ binh xa lầy, bị hạ gục từng tốp. Ngựa gầy, người gầy, đói khát hành hạ họ từng giờ. Đằng sau, máu chảy thành vệt dài trên đường. Đằng trước, chỉ là bóng tối và những cuộc truy kích vô tận. Thậm chí ngay cả cánh quân thủy 1.300 quân, vốn được xem là hy vọng tìm lương thực cuối cùng ở vùng Thiên Heaven trong transcript, cũng không thoát. Dưới sự hợp công của Trần Nhật Duật và Trần Quang Khải, đội quân thủy ấy bị đánh tan tành. Tướng chỉ huy tử trận, toàn bộ lực lượng bị tiêu diệt. Lúc này, quân Nguyên mới thật sự hiểu nỗi kinh hoàng mà họ phải đối mặt. Họ không chỉ thua một trận. Họ đang bị một dân tộc nhỏ bé gãy từng mảnh, bằng ý chí không gì khuất phục được. Cuối cùng, khi vượt qua biên giới, từ một đạo quân 50.000 quân ban đầu, chỉ còn chưa đến một nửa có thể lê về đến đất Nguyên.
những người sống sót không còn dáng vẻ kiêu hùng của kỵ binh Mông Cổ từng khuynh đảo Á, Âu. Họ chỉ còn là những cái bóng, đói khát, thảm hại, hoảng sợ. Thoát hoan, trước khi rời đất Đại Việt, quay đầu nhìn về phương Nam. Ánh mắt hắn không còn sự ngạo mạn, mà là nỗi cay đắng của kẻ thừa nhận thất bại. Đại Việt, nước nhỏ ven Biển Đông, đã dạy hắn và cả đế chế Nguyên, Mông một bài học đau đớn. Không có đội quân nào mạnh hơn ý chí của một dân tộc quyết giữ lấy tự do. Và trên cánh đồng Tam Bà, máu của 600 nghĩa quân, máu của Trần Bình, người con của Hưng Đạo Vương, đã viết nên chương bi tráng nhất của chiến thắng ấy. Sau tiếng gió, tiếng vó ngựa thảm thiết của đạo quân Nguyên bỏ chạy. Sau ánh lửa của Tam Bà, sau máu của Trần Bình và tiếng thét của những cuộc truy kích không dứt, mọi hình ảnh lịch sử ấy bỗng tan dần như khói, nhường chỗ cho ánh đèn trắng nhẹ nhàng bật sáng trên trần hội trường West Point. Không gian lúc này không còn tiếng gươm giáo, không còn bụi đất chiến trường, mà là tiếng sột soạt của những bộ quân phục hiện đại. Gần 500 sĩ quan từ hơn 30 quốc gia ngồi im phăng phắc, như thể họ vẫn còn nghe tiếng chống trận của năm 1285 dội lại trong lồng ngực. Giáo sư Mitchell, mái tóc bạc phản chiếu ánh sáng, khép nhẹ cuốn hồ sơ trên bục giảng. Ông nhìn khắp giảng đường một lượt, như muốn xác nhận rằng mỗi gương mặt ở đây đều đã cảm nhận sâu sắc câu chuyện vừa được kể. Rồi ông nói, giọng chậm, trầm và đầy trọng lượng, một đế chế từng bách chiến bách thắng đã thua trước một dân tộc nhỏ. Không phải vì vũ khí, không phải vì công nghệ, mà vì ý chí. Cả hội trường im như nuốt từng chữ. Ông chiếu lên màn hình hình ảnh bản đồ châu Á thế kỷ 13, vùng đỏ rộng phủ từ Đông Âu đến tận biển Nhật Bản, rồi chỉ vào dải xanh nhỏ bé ven Biển Đông, nơi Đại Việt đứng sừng sững giữa cơn cuồng phong. Đây không phải là câu chuyện về một dân tộc may mắn. Đây là câu chuyện về chiến lược, tinh thần, và trên hết là sự bền bỉ của con người khi bị dồn vào đường sống. Ông nhấn ngón tay xuống bàn, từng lời như gõ lên trái tim từng sĩ quan Mông. Nguyên không thua vì yếu. Họ thua vì đối thủ mạnh theo cách mà họ không lường trước. Một bàn tay giơ lên ở hàng ghế đầu. Một sĩ quan trẻ người châu Âu đứng dậy, hỏi, thưa giáo sư, chiến lược của Trần Hưng Đạo, chiến tranh nhân dân, đánh vào hậu cần, vào tinh thần, vào thời gian, liệu còn áp dụng được trong chiến tranh hiện đại? Với vệ tinh UAV bom thông minh, chiến tranh du kích liệu còn đất sống? Cả hội trường hướng về phía bục giảng, giáo sư Mitchell mỉm cười. Nụ cười của một người đã nghe câu hỏi ấy hàng chục năm, nhưng chưa bao giờ trả lời nó một cách xem nhẹ. Vũ khí thay đổi, công nghệ thay đổi, nhưng bản chất chiến tranh con người thì không đổi. Ông bước xuống một bậc, tiến gần hơn phía những sĩ quan trẻ. Trong mọi cuộc chiến của thế kỷ 20, từ châu Á, Trung Đông đến châu Phi, bên chiến thắng luôn là bên có ý chí tồn tại mạnh hơn, không phải là bên có vũ khí tối tân hơn. Ông dừng lại, rồi chiếu một bức ảnh khác lên màn hình, Điện Biên Phủ, 1954. Một thung lũng đầy hào, đầy địa đạo, đầy mặt đất bị xé nát. Pháp thua tại Điện Biên không phải chỉ vì họ bị bao vây. Họ thua vì họ không hiểu rằng họ đang đối đầu với một dân tộc đã quyết tâm chiến thắng bằng mọi giá. Hình ảnh tiếp theo, Việt Nam 1968, 1975, những dãy Trường Sơn trắng xóa mưa bom. Quân đội Mỹ mạnh vượt trội vũ khí, công nghệ, tài chính, tất cả đều hơn, nhưng họ vẫn thua. Thua trong một cuộc chiến mà người Việt Nam không đánh để chiếm đất, mà đánh để giữ linh hồn dân tộc. Ông quay lại bản đồ Đại Việt thời Trần, rồi đặt hai giai đoạn lịch sử cách nhau 700 năm cạnh nhau. Chúng ta, những người làm chiến lược, phải nhìn ra điều này. Chiến tranh hiện đại vẫn chịu sự chi phối của những bài học cổ xưa. Không có đế chế nào bất bại nếu họ coi thường quyết tâm của một dân tộc. Một sĩ quan Mỹ da màu đứng lên, giọng nghẹn lại, thưa giáo sư, vậy ngài cho rằng điểm chung của những cuộc chiến ấy là gì? Giáo sư Mitchell đáp, điểm chung chính là điều mà Trần Hưng Đạo đã làm từ thế kỷ 13, huy động toàn dân. Biến từng thôn xóm thành pháo đài, đánh không phải để thắng một trận, mà để thắng cả cuộc chiến. Đánh vào lương, vào tinh thần, vào thời gian, chứ không đâm đầu đối đầu trực diện với kỵ binh mạnh nhất thế giới. Ông nâng giọng, Việt Nam đã chiến thắng 3 đế chế lớn trong 3 thời kỳ khác nhau, chỉ bằng một triết lý không sợ, không mỏi, không lùi. Âm thanh ấy vang vọng giữa những bức tường dày của giảng đường West Point, nơi bao thế hệ sĩ quan Mỹ được rèn luyện. Giáo sư Mitchell khép lại bài giảng bằng một câu nói mà ông luôn dành cho buổi học cuối cùng của mỗi khóa. Sai lầm lớn nhất của mọi đế chế là coi thường một dân tộc chiến đấu vì tự do. Một đội quân có thể bị đánh bại, một quốc gia có thể bị chiếm đóng. Nhưng một dân tộc, nếu đã đứng lên vì độc lập,
thì không có thế lực nào khuất phục được. Hội trường đứng dậy, không phải vì đây là nghi thức, mà vì câu chuyện ấy đã đánh thẳng vào lương tri của những người mặc quân phục. Tiếng vỗ tay vang lên, không ầm ầm, không ồn ào, mà như một sự thừa nhận sâu sắc. Họ vừa được nghe một bài học mà không một giáo trình quân sự hiện đại nào có thể diễn tả trọn vẹn, bài học về con người. Ở hàng cuối cùng, một sĩ quan Việt Nam trẻ tuổi lặng lẽ lau nước mắt. Anh không khóc vì bi thương. Anh khóc vì tự hào, vì sức mạnh của dân tộc mình đã được kể lại ngay tại cái nôi đào tạo sĩ quan hàng đầu của thế giới. Và khi giáo sư kết thúc bằng lời mời, ai cảm thấy tự hào, hãy để lại một biểu tượng. Một số sĩ quan đặt tay lên ngực, một số người giơ nắm tay, một số gật đầu thật mạnh, như một cách nhắc nhau rằng không có đế chế nào là bất khả chiến bại trước một dân tộc quyết tâm bảo vệ tự do. Thưa quý vị, sau gần 1 giờ ngược dòng lịch sử, chúng ta đã cùng nhau đi qua một trong những chương bi tráng nhất của dân tộc. Một cuộc chiến mà ở đó, một công chúa chấp nhận hy sinh bản thân để đổi lấy thời gian cho đất nước. Một hoàng tử ngã xuống giữa cánh đồng Tàm Bà để cái tên Trần Bình hóa thành bất tử. Một vị quốc công tiết chế vừa là tướng, vừa là nhà chiến lược, vừa là người cha phải nén nước mắt để nói, con ta đã tròn bổn phận. Và hàng vạn người dân vô danh góp máu vào chiến thắng mà cả thế giới phải nhìn nhận. Cuối cùng, giữa giảng đường West Point xa xôi, câu chuyện năm 1285 lại được nhắc lại, như một lời khẳng định. Không có đế chế nào là bất khả chiến bại. Chỉ có những dân tộc không bao giờ chịu khuất phục. Giáo sư Mitchell kết thúc bằng câu nói đã làm rung động cả hội trường. Vũ khí có thể mạnh hơn, công nghệ có thể hiện đại hơn, nhưng ý chí của một dân tộc chiến đấu vì tự do thì chưa từng thay đổi suốt nghìn năm lịch sử. Hàng trăm sĩ quan đứng dậy vỗ tay. Không phải để tôn vinh một quốc gia, mà để tôn vinh sức mạnh của con người, của sự kiên cường, của lòng quyết tâm giữ lấy từng tấc đất quê hương. Và ở hàng ghế cuối cùng, một sĩ quan Việt Nam lặng lẽ lau nước mắt. Giọt nước mắt tự hào, giọt nước mắt của ký ức và lòng biết ơn. Thưa quý vị, nếu câu chuyện hôm nay chạm đến trái tim của quý vị, xin hãy để lại một biểu tượng, một lá cờ, một nắm tay hay một trái tim để cùng nhau nhắc nhớ rằng chúng ta tự hào là con cháu của một dân tộc chưa từng khuất phục. Nếu thích video, quý vị hãy nhấn thích, đăng ký kênh Sử Việt Radio và chia sẻ để nhiều người hơn nữa biết đến những trang sử hào hùng này. Xin cảm ơn quý vị đã dành thời gian lắng nghe. Chúc quý vị một đêm an yên hoặc một ngày đầy năng lượng, tùy theo quý vị đang xem video này vào lúc nào. Hẹn gặp lại quý vị trong những câu chuyện tiếp theo của Sử Việt Radio. Xin kính chào quý vị.